Những tin tức liên quan đến xung đột ở Ukraine. Ông Zelensky thăm Kherson, nhấn mạnh Ukraine đang tiến về phía trước. Anh chỉ ra 3 thách thức lớn với Nga-Ukraine khi chiến đấu trong mùa đông bút giá, đó là gì? Giao tranh ở giai đoạn bước ngoặt, Mỹ có thể gửi UAV chết chóc MQ-9 Reaper và MQ-1 Predator cho Ukraine hay không? Ở diễn biến khác, Belarus thắt chặt an ninh ở khu vực giáp biên giới Ukraine. Cuộc gặp giữa hai nhà lãnh đạo Mỹ-Trung có gì đáng chú ý? Amazon dự kiến sa thải 10.000 nhân viên từ tuần này. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đang đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những diễn biến và phân tích xoay quanh cuộc khủng hoảng nảy lửa ở Đông Âu cùng tin tức hấp dẫn khác trên thế giới sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Reuters đưa tin, hôm 14 tháng 11, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã đến thăm Kherson, hòa chung không khí hân hoan của người dân sau khi quân đội giành được thành phố chiến lược từ tay lực lượng Nga. Chia sẻ với báo giới, ông Zelensky nói, "Chúng tôi đang tiến lên, chúng tôi sẵn sàng chiến đấu vì hòa bình đất nước." Nhà lãnh đạo cũng gửi lời cảm ơn NATO cùng các đồng minh khác đã hỗ trợ Ukraine. Ông Zelensky nhấn mạnh, hệ thống pháo phản lực tầm trung HIMARS mà Mỹ chuyển giao đã giúp cho Kiev thay đổi cục diện giao tranh. Trong video được Reuters đăng tải, thời tiết Kherson đang nắng đẹp nhưng se lạnh. Các bậc cha mẹ để con em tập trung lại tại quảng trường phía trước tòa nhà hành chính. Một số người vẫy cờ Ukraine. Ông Zelensky cho biết, chuyến thăm Kherson rất quan trọng vì qua đó ông có thể khích lệ tinh thần những cư dân đã cố gắng không ngừng trong suốt khoảng 8 tháng Nga kiểm soát thành phố. Khi được hỏi lực lượng Ukraine có thể tiến quân tới đâu, nhà lãnh đạo nói, không phải Moscow, chúng tôi không quan tâm đến lãnh thổ của một quốc gia khác. Được biết, vài phút trước khi Tổng thống đến, người dân ở trung tâm Kherson có thể nghe được tiếng pháo kích gần đó. Sau khi ông Zelensky phát biểu xong, nhiều tiếng súng đại bác cũng vang vọng khắp thành phố. Hãng truyền thông Mỹ Newsweek dẫn ý kiến từ tình báo Anh cho biết, mùa đông đang đến nhanh ở châu Âu, gây ra nhiều trở ngại cho cả Ukraine và Nga. Nga được cho là đã lên kế hoạch tận dụng thời tiết lạnh giá để thu được lợi ích. Một số bình luận viên của truyền hình nhà nước Nga ủng hộ phương án đóng băng Ukraine bằng cách tấn công lưới điện. Moscow kỳ vọng, nếu không có nhiệt sưởi ấm, người Ukraine sẽ suy giảm tinh thần chiến đấu. Tuy nhiên, thời tiết lạnh thời gian ban ngày ngắn hơn cũng sẽ ảnh hưởng đến lực lượng Nga. Hôm 14 tháng 11, Bộ Quốc phòng Anh đã đăng lên Twitter nêu chi tiết những thách thức tiềm ẩn mà cả Nga và Ukraine sẽ đối mặt khi mùa đông đến. Thứ nhất là thiếu ánh sáng ban ngày. Mùa đông ở châu Âu sẽ có mức ánh sáng ban ngày trung bình giảm xuống dưới 9 giờ một ngày so với 15 giờ hoặc 16 giờ như mùa hè. Điều này có thể sẽ khiến cho Nga, Ukraine thay đổi chiến lược, phòng thủ nhiều hơn tấn công. London cũng chỉ ra tầm nhìn hạn chế về ban đêm có thể sẽ khiến cho quân đội hai bên không sẵn sàng chiến đấu vào buổi tối. Tuy nhiên, cố vấn cấp cao của Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế Mark Hansen lại cho rằng giao tranh sẽ không dừng lại vì binh lính đang lạnh. Thứ hai là đôi bên có ít thời gian hơn để hỗ trợ các binh lính bị thương. Nhiệt độ trung bình có thể giảm xuống mức có thể đóng băng hoặc thấp hơn trong vài tháng, bắt đầu từ tháng 12. Ngoài các vết thương liên quan đến trận chiến, những cơn đau do xương giá và hạ thân nhiệt cũng là điều đáng lưu ý. Bộ Quốc phòng Anh chỉ ra, khoảng thời gian vàng để cứu một người lính bị thương nặng cũng giảm một nửa. Thứ ba là vũ khí trục trặc. London cho biết, vũ khí có thể gặp trục trặc nhanh hơn do thời tiết lạnh. Chẳng hạn, binh lính đi từ môi trường bên ngoài với nhiệt độ đóng băng đến căn cứ nơi nhiệt độ có thể ấm hơn, khiến cho hơi nước động trên vũ khí. Theo military.com và thông cáo báo chí của quân đội Hoa Kỳ, khi vũ khí được đưa trở lại môi trường lạnh, hơi nước ngưng tụ có thể đóng băng các cơ chế bên trong của vũ khí. Điều này có thể khiến cho chúng ngừng hoạt động. Mặc dù cả hai bên sẽ phải đối mặt với những thử thách đặc thù của mùa đông, nhưng có vẻ Ukraine có lợi thế hơn. Cố vấn cấp cao của Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế Mark Hansen nhận định, mùa đông có lẽ sẽ ủng hộ người Ukraine hơn vì hệ thống tiếp tế của họ tốt hơn. Mỹ và NATO cũng đang cung cấp cho họ các thiết bị hoạt động trong thời tiết lạnh. Trong khi đó, dù Nga có nhiều kinh nghiệm hoạt động giữa trời buốt giá, nhưng tình trạng hậu cần yếu kém có thể khiến cho họ khó biến kỹ năng và học thuyết thành lợi thế trên chiến trường. Ở diễn biến khác theo Sky News, MQ-9 Reaper và MQ-1 Predator
là những máy bay không người lái UAV nguy hiểm nhất từng được Mỹ chế tạo. Washington từng sử dụng chúng trong các hoạt động chống phân tử cực đoan trên khắp thế giới. Kể từ khi xung đột ở Đông Âu bùng nổ, đã có nhiều suy đoán khi nào Hoa Kỳ chuyển giao cho Ukraine những chiếc UAV sát thủ này. Chuyên gia quân sự Kolysenko, người đã biên tập cuốn sách Máy bay không người lái và trật tự toàn cầu phân tích. Có nhiều lý do khiến cho Mỹ khó viện trợ những khí tài tiên tiến nói trên cho Ukraine. Theo ông, đã có nhiều ngờ vực liệu hai khí tài này có thể sống sót tốt như thế nào trong cuộc xung đột cường độ cao. Cùng với đó là nỗi lo các UAV tiên tiến của Mỹ có thể bị lực lượng Nga bắn hạ và khai thác. Mặt khác, theo ông Lysenko, việc Mỹ gửi MQ-9 Reaper và MQ-1 Predator cho Ukraine có thể bị Nga xem là hành động leo thang căng thẳng. Trong khi đó, cựu sĩ quan tình báo Anh Philip Echem chia sẻ với Sky News rằng việc gửi các UAV nói trên cho Ukraine sẽ đem lại cho Nga cơ hội lớn để tuyên truyền về cuộc xung đột. Trong trường hợp bắn hạ các máy bay không người lái này, Moscow có thể dùng để duyệt binh và củng cố lập luận về việc phát động chiến dịch quân sự ở Ukraine, đồng thời cáo buộc phương Tây can dự trực tiếp vào xung đột. Vì vậy, nhiều khả năng MQ-9 Reaper và MQ-1 Predator sẽ không được viện trợ cho Ukraine. Chuyên gia Lysenko nhận định, có thể cần một hoạt động hoặc sự kiện thay đổi cục diện giao tranh đến từ phía Nga, khiến cho căng thẳng leo thang đến mức độ cực cao, thì các máy bay không người lái Reaper và Predator mới có thể được Mỹ cung cấp cho Ukraine một cách dễ dàng hơn. TASS đưa tin, Cộng hòa Séc, chủ tịch luân phiên của Liên minh châu Âu EU cho biết, các quốc gia thành viên của khối đã khởi động chương trình huấn luyện quân đội Ukraine. Tổng thống Séc Miloš Zeman viết trên Twitter, Hội đồng EU đã thành lập phái bộ quân sự EUMAM, đào tạo tối đa 15.000 binh lính thuộc lực lượng vũ trang Ukraine. Quyết định có hiệu lực khi được công bố chính thức. Được biết, quyết định trên được đưa ra vào ngày 17 tháng 10, cung cấp khóa huấn luyện cho 15.000 quân Ukraine trong vòng 2 năm, với tổng chi phí là 106,7 triệu euro. Theo cơ quan đối ngoại của EU, phái bộ sẽ đào tạo quân đội Ukraine ở các quy mô cá nhân, tập thể và lực lượng đặc biệt. Hãng tin Sputnik News dẫn lời Tổng thống Thụy Sĩ Ignacio Kasich hôm 14 tháng 11 cho biết, nước này sẽ không cung cấp vũ khí cho Ukraine và sẽ không tham gia trực tiếp hoặc gián tiếp vào các cuộc xung đột vũ trang bằng bất kỳ phương thức nào. Phát biểu trong cuộc họp báo bên lề Diễn đàn Hòa bình Paris tại Pháp, ông Kasich nói rằng, trong chiến tranh thế giới thứ nhất và ngay cả trong Thế chiến thứ hai, chúng tôi đều không xuất khẩu vũ khí. Chúng tôi sẽ không tham gia trực tiếp hoặc gián tiếp vào một cuộc xung đột quân sự, bất kể là bán vũ khí hay điều động quân đội tại Ukraine, Nga hay tại bất kỳ nơi nào khác trên thế giới. Đây là áp lực mà Thụy Sĩ đã phải đối mặt trong thời gian dài, Tổng thống Kasich nói thêm. Kể từ khi bắt đầu chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine, Moscow đã nhiều lần cảnh báo rằng vũ khí mà các nước thứ ba cấp cho Ukraine sẽ được coi là mục tiêu hợp pháp của các lực lượng vũ trang Nga. Ngoài ra, Moscow cũng đã chỉ trích phương Tây, cho rằng Mỹ và đồng minh NATO đã bơm vũ khí cho Ukraine, dù khẳng định không phải là một bên trong cuộc xung đột tại Đông Âu. Ở diễn biến khác, hôm 14 tháng 11, Bộ trưởng Nội vụ Belarus Ivan Kurakov cho biết, các biện pháp an ninh đã được thắt chặt tại các vùng lãnh thổ của Belarus giáp với Ukraine. Phát biểu trên kênh truyền hình Belarus 1, ông Kurakov nói, chúng tôi đã thắt chặt các biện pháp an ninh trên lãnh thổ của 14 quận ở vùng Brest và Gomo. Các đơn vị cảnh sát đặc biệt đã được triển khai ở những khu vực đó. Vị quan chức cho biết, người dân hoàn toàn tỏ ra bình thường và cảm thấy an toàn hơn khi có sự hiện diện của lực lượng cảnh sát. Được biết, Belarus là quốc gia đã trở thành bàn đạp để Nga tiến hành các cuộc tấn công vào Ukraine. Tuy nhiên, cho đến nay, quốc gia này khẳng định không phải là một bên tham gia xung đột. Minsk và Moscow đã thành lập lực lượng an ninh chung với mục đích phòng thủ, trong bối cảnh căng thẳng trong khu vực ngày một gia tăng. Liên quan đến quan hệ giữa Mỹ và Trung Quốc, theo Sputnik News, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã có cuộc gặp với người đồng cấp Trung Quốc Tập Cận Bình vào hôm 14 tháng 11. Cuộc gặp diễn ra ngay trước thềm hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 tại Bali, Indonesia. Đây là cuộc gặp trực tiếp đầu tiên giữa hai nhà lãnh đạo kể từ khi ông Biden nắm quyền Tổng thống Mỹ hồi đầu năm 2021. Phát biểu mở đầu cuộc gặp, Tổng thống Mỹ Joe Biden bày tỏ hy vọng hai nước sẽ giải quyết tốt những khác biệt và có với nhau một cuộc đối thoại cởi mở và trung thực. Là lãnh đạo của hai quốc gia,
Theo tôi, chúng ta cần phải chứng minh được rằng Trung Quốc và Mỹ có thể hợp tác để giải quyết bất đồng, không để sự cạnh tranh giữa hai nước leo thang thành xung đột. Đồng thời tìm cách cùng hợp tác để giải quyết các vấn đề cấp bách trên toàn cầu như biến đổi khí hậu và các vấn đề về an ninh lương thực. Tôi cũng tin rằng điều này có ý nghĩa đối với lợi ích của cả hai nước, cũng như lợi ích của cộng đồng quốc tế, ông Joe Biden nói. Về phần mình, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cũng cho rằng hai nước cần tìm ra hướng đi đúng cho mối quan hệ song phương và sẵn sàng trao đổi thẳng thắn với ông Biden về các vấn đề chiến lược, cũng như tình hình khu vực và toàn cầu. Washington và Bắc Kinh cũng cần phải hợp tác với tất cả các nước để mang lại hòa bình và ổn định thế giới, Chủ tịch Trung Quốc lưu ý thêm. Trước đó, hãng tin Reuters dẫn lời phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc bà Mao Ninh hôm 14 tháng 11 cho biết, Bắc Kinh kêu gọi thiết lập hướng phát triển đúng đắn cho mối quan hệ Trung Mỹ trong kỷ nguyên mới. Phát biểu tại cuộc họp báo thường kỳ tại Bắc Kinh, bà Mao cho biết, chính sách và lập trường của Trung Quốc về quan hệ với Mỹ là nhất quán và rõ ràng. Trung Quốc cam kết tôn trọng lẫn nhau, chung sống hòa bình và hợp tác cùng có lợi với Mỹ. Đồng thời, Bắc Kinh sẽ kiên quyết bảo vệ chủ quyền, an ninh và lợi ích phát triển của mình. Chủ tịch Tập Cận Bình đã đề xuất các quan điểm và phát triển mối quan hệ với Mỹ theo 3 nguyên tắc trên, đồng thời kêu gọi thiết lập hướng đi đúng đắn cho mối quan hệ hai nước trong thời kỳ mới. Trung Quốc hy vọng cùng Mỹ giải quyết những bất đồng, thúc đẩy hợp tác cùng có lợi, tránh hiểu lầm và có bước đi sai lầm. Đồng thời, đưa quan hệ Trung Mỹ trở lại đúng hướng và phát triển ổn định. Được biết, căng thẳng giữa Mỹ và Trung Quốc đã leo thang kể từ đầu tháng 8, khi Chủ tịch Hạ viện Mỹ Nancy Pelosi đến thăm đảo Đài Loan. Bất chấp cảnh báo của Trung Quốc, Bắc Kinh đã lên án chuyến đi của bà Pelosi và tập trận rầm rộ quanh đảo Đài Loan để nêu thông điệp phản đối. Tờ Nikkei Asia dẫn nguồn tin từ chính phủ Nhật Bản cho biết, Thủ tướng nước này, ông Fumio Kishida, sẽ có cuộc hội đàm với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình tại Thái Lan vào ngày 17 tháng 11 tới. Đây là cuộc gặp thượng đỉnh đầu tiên giữa hai nhà lãnh đạo Nhật-Trung trong gần 3 năm qua. Cuộc gặp dự kiến sẽ diễn ra bên lề Hội nghị thượng đỉnh Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương, diễn ra tại Bangkok từ ngày 17 đến ngày 19 tháng 11. Phát biểu trong buổi họp báo ngày 14 tháng 11 tại Tokyo, Chánh văn phòng nội các Nhật Bản, ông Hirokazu Matsuno nhấn mạnh, hai nước cần phối hợp để thiết lập một mối quan hệ mang tính xây dựng và ổn định. Ông Matsuno cho biết, Nhật Bản và Trung Quốc có nhiều tiềm năng khác nhau, nhưng cũng đang đối mặt với nhiều vấn đề và mối quan tâm chung, đồng thời nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì đối thoại giữa hai nước. Được biết, quan hệ Trung Nhật vẫn còn bấp bênh do những tranh chấp liên quan đến chuỗi đảo ở biển Hoa Đông mà Nhật Bản gọi là Senkaku, còn Trung Quốc gọi là Điếu Ngư. Ngoài ra, vấn đề eo biển Đài Loan có thể sẽ là một trong những điểm thảo luận chính trong cuộc trao đổi. Reuters đưa tin, hôm 14 tháng 11, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã mô tả các cuộc biểu tình ở Iran là một cuộc cách mạng. Ông nói rằng, cuộc đàn áp của các nhà lãnh đạo Iran sẽ khiến cho nỗ lực khôi phục thỏa thuận hạt nhân năm 2015 trở nên khó khăn hơn. Ông Macron cũng cho biết, ông ủng hộ hành động cứng rắn hơn đối với các quan chức Iran do cuộc trấn áp người biểu tình. Phát biểu trên được lãnh đạo Pháp đưa ra sau khi gặp 4 nhà hoạt động vì phụ nữ Iran vào cuối tuần qua. Ông Macron đã tuyên bố trên đài phát thanh France Inter rằng nhiều lệnh trừng phạt của EU sẽ được thông qua để đáp trả hành động của Tehran. Được biết, quan hệ giữa Pháp và Iran đã xấu đi trong những tháng gần đây sau khi các nỗ lực khôi phục cuộc đàm phán hạt nhân mà Pháp là một bên tham gia đã bị đình trệ. Ông Macron cho biết, ông không tin bất kỳ đề xuất mới nào có thể giúp hồi sinh thỏa thuận. Theo ông, có thể cần phải có một khuôn khổ mới để giải quyết vấn đề. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Iran đã chỉ trích việc lãnh đạo Pháp gặp các nhà hoạt động vì phụ nữ Iran là đáng xấu hổ và vi phạm trách nhiệm của Pháp trong cuộc chiến chống cực đoan. Được biết, các cuộc biểu tình chống chính phủ Iran đã nổ ra vào tháng 9 sau khi cô gái Mahsa Amini, 22 tuổi thiệt mạng trong khi bị cảnh sát giam giữ. EU, Hoa Kỳ, Canada và Anh đã áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với Iran. Hôm 14 tháng 11, các ngoại trưởng EU tuyên bố sẽ dán thêm các đòn mới lên Tehran. Ông Macron cũng đã để ngỏ khả năng EU chỉ định lực lượng vệ binh cách mạng Iran, gọi tắt là IRGC, là một tổ chức cực đoan. Nhà lãnh đạo lưu ý, ông vẫn sẽ tiếp tục trao đổi với các nhà lãnh đạo của Iran, thúc đẩy các cuộc họp khu vực vào cuối năm nay, bao gồm cả với Iran, để cố gắng khôi phục đối thoại và tìm ra một khuôn khổ rộng lớn hơn cho các cuộc đàm phán hạt nhân. Tại Tây Ban Nha, các tài xế xe tải đã tiến hành một cuộc đình công mới vào hôm 14 tháng 11. Hàng trăm người tuần hành qua thủ đô Madrid, yêu cầu chính phủ thay đổi các quy định vận chuyển hàng hóa đường bộ và phản đối tình trạng giá cả sinh hoạt tăng cao, theo Reuters đưa tin.
Những người biểu tình đi từ nhà ga xe lửa Atocha đến khu vực của tòa nhà Quốc hội phải cắt áp phích với khẩu hiệu "Chúng tôi không muốn được trợ cấp, chúng tôi chỉ cần giải pháp." Được biết, hồi tháng 3 và tháng 4, các tài xế xe tải đã đình công suốt 1 tháng, khiến cho chuỗi cung ứng của Tây Ban Nha bị đình trệ, gây ra tình trạng thiếu lương thực, lạm phát và ảnh hưởng đến tăng trưởng kinh tế hàng quý. Chính phủ đã chi gói hỗ trợ trị giá 1 tỷ euro tương đương 1,03 tỷ đô la để giảm giá nhiên liệu diesel và cấp khoản tiền 1.200 euro cho tài xế. Tuy nhiên, các tài xế vẫn cho rằng các khoản giảm giá không thấm tháp vào đâu khi mức giá nhiên liệu ngày một tăng. Nguồn tin của The New York Times cho biết, Amazon đang có kế hoạch sa thải khoảng 10.000 nhân viên bắt đầu từ tuần này. Đây sẽ là mức cắt giảm lớn nhất cho đến nay, chiếm khoảng 3% nhân lực của Amazon. Thời gian qua, các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực công nghệ đã liên tục sa thải nhân công của mình, giữa lo ngại suy thoái kinh tế sau nhiều năm các công ty tuyển dụng ồ ạt. Mới tuần trước, Meta, công ty mẹ của Facebook, tuyên bố sẽ cắt giảm hơn 11.000 việc làm, tương đương 13% lực lượng lao động để cắt giảm chi phí. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.